Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao tình yêu luôn lẩn tránh, dù bạn đã tìm kiếm không ngừng? Hãy dừng lại và tưởng tượng điều gì sẽ xảy ra nếu chìa khóa để được yêu nằm sâu trong tâm hồn bạn. Dựa trên trí tuệ của các Jung và triết lý khắc kỷ, video này mở ra một hành trình biến đổi nơi bạn sẽ khám phá cách hòa nhập cái bóng, phá vỡ mô hình độc hại và yêu bản thân vô điều kiện. Đây không chỉ là lời hứa, đây là con đường dẫn bạn đến tình yêu chân thực, bắt đầu từ chính bạn. 1. Tình yêu và cái bóng của bản thân. Trong hành trình truy cầu tình yêu, chúng ta thường hướng ánh mắt ra thế giới bên ngoài, tìm kiếm một người, một khoảnh khắc hay một sự kiện có thể lấp đầy khoảng trống trong tâm hồn. Nhưng triết lý khắc kỷ, hòa quyện cùng những khám phá sâu sắc của các Jung, dạy rằng tình yêu đích thực không phải là thứ ta tìm thấy ở người khác, mà là ngọn lửa ta phải thắp lên từ chính nội tâm mình. Để yêu và được yêu, ta phải đối diện với cái bóng phần sâu kín, bị chối bỏ của bản thân, nơi chứa đựng cả nỗi sợ lẫn tiềm năng rực rỡ nhất. Chỉ khi ta dám bước vào bóng tối ấy, ta mới có thể bước ra ánh sáng của sự toàn vẹn. Khắc kỷ nhắc nhở rằng hạnh phúc và sự an lạc không phụ thuộc vào những gì nằm ngoài tầm kiểm soát của ta, danh vọng, tài sản hay sự công nhận từ người khác. Tương tự, tình yêu chân thực không thể được trao tặng bởi bất kỳ ai nếu ta chưa học cách trao nó cho chính mình. Các Jung, với trí tuệ sắc bén, đã chỉ ra rằng cái bóng phần vô thức của tâm hồn là chìa khóa để mở ra cánh cửa ấy. Cái bóng không phải là kẻ thù, mà là người bạn đồng hành bị lãng quên, mang theo những manh mối về con người thật của ta. Nó là tập hợp những phẩm chất ta phủ nhận, những cảm xúc ta đè nén và những khát khao ta không dám thừa nhận. Nếu không đối diện với nó, ta sẽ mãi bị mắc kẹt trong vòng lặp của những mối quan hệ hời hợt, nơi tình yêu chỉ là ảo ảnh thoáng qua. Hãy tưởng tượng tâm hồn như một ngôi nhà cổ kính, với những căn phòng sáng rực ánh đèn và những góc khuất phủ đầy bụi. Cái bóng chính là những căn phòng ấy nơi ta hiếm khi đặt chân đến, nhưng chúng vẫn âm thầm định hình mọi quyết định, mọi cảm xúc của ta. Jung viết cho đến khi bạn làm rõ vô thức, nó sẽ điều khiển cuộc đời bạn, và bạn sẽ gọi đó là số phận. Lời này vang vọng tinh thần khắc kỷ. Ta không phải là nạn nhân của hoàn cảnh, mà là người chịu trách nhiệm cho cách ta phản ứng với thế giới. Nếu tình yêu dường như luôn lẩn tránh, có lẽ không phải vì thế giới khắc nghiệt, mà vì ta chưa dám nhìn vào những gì đang âm thầm chi phối mình từ bên trong. Mỗi mối quan hệ trong đời ta đều là một tấm gương, phản chiếu những phần sâu kín của cái bóng. Khi ai đó khơi dậy trong ta một cảm xúc mãnh liệt, dù là yêu thương, giận dữ hay bất an, họ không chỉ là một người thoáng qua. Họ là sứ giả của vô thức, mang đến thông điệp về những góc khuất cần được soi sáng. Hãy nghĩ về người cuối cùng khiến trái tim bạn rung động hoặc tâm trí bạn rối loạn. Họ có khiến bạn cảm thấy nhỏ bé, hay ngược lại, đầy cảm hứng? Sự thu hút hay khó chịu mà họ gợi lên không phải ngẫu nhiên. Theo Jung, đó là dấu hiệu từ cái bóng, chỉ ra những phẩm chất ta ngưỡng mộ nhưng chưa dám sở hữu, hoặc những khuyết điểm ta chối bỏ nhưng vẫn âm thầm tồn tại trong mình. Khắc kỷ dạy ta nhìn vào những phản ứng cảm xúc ấy với sự tỉnh táo và tò mò, thay vì để chúng cuốn ta đi. Khi bạn cảm thấy bị cuốn hút bởi sự tự do của một người, hãy tự hỏi, phần nào trong ta khao khát sự tự do ấy, nhưng đã bị kìm hãm bởi sợ hãi hay thói quen. Nếu sự kiêu ngạo của ai đó khiến bạn phẫn nộ, hãy dừng lại và suy ngẫm, liệu có phải ta cũng mang một phần kiêu ngạo, nhưng đã chôn giấu nó vì xấu hổ? Những câu hỏi này đòi hỏi lòng can đảm, bởi chúng buộc ta đối diện với sự thật trần trụi về bản thân. Nhưng chính sự trung thực ấy, như triết gia khắc kỷ Seneca từng nói, là con đường dẫn đến tự do. Chỉ khi ta dám nhìn vào sự thật, ta mới có thể thoát khỏi xiềng xích của vô thức. Jung nhấn mạnh rằng gặp gỡ cái bóng là bước đầu tiên để hiểu chính mình. Nếu ta không đối mặt với nó, ta sẽ tiếp tục tìm kiếm tình yêu ở những nơi sai lầm, ở những người chỉ phản ánh vết thương của ta, thay vì sự toàn vẹn mà ta có thể đạt được. Hãy xem các mối quan hệ như những bài học, nơi mỗi người xuất hiện đều mang theo một thông điệp. Người khiến bạn khó chịu không phải là kẻ thù, mà là người thầy, chỉ ra những phần trong bạn đang kêu gọi sự chú ý. Người bạn yêu say đắm không chỉ là đối tượng của cảm xúc, mà là tấm gương phản ánh những món quà bạn chưa dám nhận về mình. Khắc kỷ khuyến khích ta đón nhận những bài học ấy với lòng biết ơn, bởi chúng là cơ hội để trưởng thành. Để thực hành điều này, hãy quan sát các mô hình trong mối quan hệ của bạn. Bạn có thường bị cuốn vào những vòng lặp quen thuộc, những mối quan hệ mà bạn cảm thấy bị bỏ rơi, bị kiểm soát hay không được nhìn thấy? Jung viết, những gì bạn không nhận thức được sẽ xuất hiện bên ngoài dưới dạng số phận. Những mô hình này không phải là nguyền rủa, mà là lời mời từ vô thức, thúc giục bạn đối mặt với cái bóng. Nếu bạn liên tục bị thu hút bởi những người xa cách về cảm xúc, có lẽ đó là dấu hiệu rằng một phần trong bạn chưa học cách tự an ủi chính mình.
Nếu bạn luôn tránh những người thể hiện sự yếu đuối, có thể bạn đang chối bỏ sự mong manh của bản thân. Cả sự thu hút lẫn sự đẩy lùi đều mang tính khai mở, như hai mặt của một đồng xu, chỉ ra những khía cạnh cần được chữa lành. Triết lý Khắc Kỷ dạy rằng ta chỉ có thể kiểm soát những gì nằm trong tầm tay tư duy, hành động và cách ta đối diện với chính mình. Áp dụng điều này vào việc khám phá cái bóng, ta cần rèn luyện sự tò mò không phán xét. Khi một cảm xúc mãnh liệt trỗi dậy, thay vì để nó chi phối, hãy quan sát nó như một nhà hiền triết nghiên cứu thiên nhiên. Hỏi bản thân, cảm xúc này đang nói gì về ta? Nó đang chỉ ra điều gì trong cái bóng của ta? Ví dụ, nếu bạn ngưỡng mộ sự bộc trực của ai đó, có lẽ đó là lời nhắc nhở rằng bạn đã sống quá gò bó, kìm nén tiếng nói thật của mình. Nếu bạn khó chịu vì sự lười biếng của người khác, có thể đó là dấu hiệu rằng bạn đang đấu tranh với nhu cầu nghỉ ngơi của chính mình, nhưng lại phủ nhận nó vì sợ bị đánh giá. Sự tự phản ánh này không phải là để tự trách, mà là để hiểu sâu hơn về bản thân. Dung tin rằng cái bóng không chỉ chứa đựng những khuyết điểm mà còn cả những món quà bị lãng quên sự sáng tạo, lòng trắc ẩn hay sức mạnh mà ta chưa dám thể hiện. Khi ta từ chối cái bóng, ta phân mảnh chính mình, tạo ra một rào cản vô hình ngăn cách ta với tình yêu đích thực. Nhưng khi ta ôm trọn nó, ta trở nên toàn vẹn, không còn cần người khác để lấp đầy khoảng trống trong tâm hồn. Khắc Kỷ gọi đây là trạng thái tự tại khi ta tìm thấy sự bình an không phụ thuộc vào bất kỳ ai hay bất kỳ điều gì bên ngoài. Hành trình đối diện với cái bóng đòi hỏi lòng can đảm và kiên nhẫn. Dung nhấn mạnh rằng người không dám nhìn vào bóng tối của mình sẽ mãi là nô lệ của nó. Nhưng khi ta bước vào bóng tối ấy với lòng trung thực, ta không chỉ tìm thấy sự thật về bản thân, mà còn mở ra con đường đến tự do. Hãy bắt đầu bằng cách viết ra những phẩm chất ở người khác khiến bạn bị thu hút hoặc khó chịu. Sau đó, tự hỏi, những phẩm chất này phản ánh điều gì trong ta? Viết một lá thư cho cái bóng của bạn, thừa nhận sự tồn tại của nó, cảm ơn nó vì đã bảo vệ bạn và bày tỏ ý định hòa nhập nó với lòng trắc ẩn. Cuộc đối thoại nội tâm này có thể là bước đầu tiên để hàn gắn những vết nứt trong tâm hồn. Khắc Kỷ dạy rằng mọi thử thách đều là cơ hội để rèn luyện nhân cách. Trong hành trình khám phá cái bóng, mỗi khoảnh khắc nhận thức là một chiến thắng. Bạn không cần phải thay đổi ngay lập tức, cũng không cần phải trở nên hoàn hảo. Điều quan trọng là bạn dám nhìn vào sự thật, dám đặt câu hỏi và dám bước đi trên con đường dẫn đến sự toàn vẹn. Khi bạn làm điều đó, bạn không chỉ chuẩn bị cho tình yêu đích thực mà còn trở thành hiện thân của nó. Tình yêu, như Dung đã nói, không phải là thứ bạn tìm thấy ở bên ngoài. Nó là ngọn lửa bạn thắp lên từ bên trong, và chỉ khi bạn hòa nhập cái bóng, ngọn lửa ấy mới có thể cháy sáng, soi đường cho cả bạn và những người xung quanh. Nếu bạn thấy video này thú vị, đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung hấp dẫn tiếp theo nhé. 2. Tích hợp cái bóng để chữa lành. Trong hành trình tìm kiếm tình yêu, chúng ta thường lạc lối giữa những mong cầu bên ngoài, hy vọng một người khác sẽ xoa dịu những vết thương sâu kín trong tâm hồn. Nhưng triết lý Khắc Kỷ, hòa quyện với trí tuệ của các Dung, dạy rằng tình yêu chân thực chỉ có thể nở rộ khi ta đối diện và hòa nhập cái bóng phần vô thức chứa đựng những khía cạnh bị chối bỏ của chính mình. Tích hợp cái bóng không phải là hành trình tìm kiếm sự hoàn hảo, mà là con đường dẫn đến sự toàn vẹn, nơi ta học cách yêu bản thân một cách trọn vẹn trước khi trao tình yêu ấy cho thế giới. Khắc Kỷ nhấn mạnh rằng sự tự do thực sự đến từ việc làm chủ những gì nằm trong tầm kiểm soát của ta, tư duy, hành động và cách ta đối diện với chính mình. Cái bóng, theo Dung, là phần vô thức chi phối mọi quyết định nếu ta không dám soi sáng nó. Nó là tập hợp những nỗi sợ, sự xấu hổ và những phẩm chất ta từ chối thừa nhận, từ sự kiêu ngạo bị đè nén đến lòng trắc ẩn chưa được đánh thức. Dung từng nói, người không đối mặt với cái bóng của mình sẽ mãi là nô lệ của nó. Lời này vang vọng tinh thần Khắc Kỷ. Ta không thể sống một cuộc đời tự tại nếu cứ chạy trốn sự thật về bản thân. Để yêu và được yêu, ta phải dám bước vào bóng tối, đối diện với những phần mình từng chối bỏ và mang chúng trở lại ánh sáng với lòng trắc ẩn. Hành trình tích hợp cái bóng bắt đầu bằng sự trung thực tàn nhẫn, không phải để tự phán xét, mà để hiểu sâu hơn về chính mình. Hãy tưởng tượng bạn đứng trước một tấm gương, không chỉ nhìn thấy khuôn mặt quen thuộc, mà còn cả những góc khuất của tâm hồn. Khi ai đó khiến bạn khó chịu mãnh liệt, có lẽ là sự ích kỷ của họ làm bạn phẫn nộ. Hãy dừng lại và tự hỏi, liệu ta có từng hành động ích kỷ, nhưng đã phủ nhận điều đó vì sợ bị đánh giá? Tương tự, khi bạn bị cuốn hút bởi sự tự tin của một người, hãy suy ngẫm, phần nào trong ta khao khát sự tự tin ấy, nhưng đã bị kìm hãm bởi sự nghi ngờ bản thân? Những câu hỏi này, dù không dễ chịu, là ngọn đuốc soi sáng con đường dẫn đến tự do. Như triết gia Khắc Kỷ Epictetus từng nói, không phải sự việc làm phiền ta, mà là cách ta nhìn nhận chúng.
Nhìn nhận cái bóng với sự tò mò thay vì sợ hãi là bước đầu tiên để giải phóng bản thân. Dung nhấn mạnh rằng cái bóng không chỉ chứa đựng những khuyết điểm, mà còn là kho báu của những món quà bị lãng quên. Có thể bạn đã chôn vùi sự sáng tạo của mình vì sợ thất bại, hoặc đè nén lòng trắc ẩn vì nghĩ rằng nó là dấu hiệu của sự yếu đuối. Khi ta từ chối những phần này, ta phân mảnh tâm hồn, tạo ra một khoảng trống mà không ai ngoài chính ta có thể lấp đầy. Tình yêu từ người khác, dù sâu sắc đến đâu, cũng chỉ là tạm thời nếu ta chưa học cách yêu lấy toàn bộ con người mình. Khắc Kỷ dạy rằng hạnh phúc không đến từ việc sở hữu nhiều hơn, mà từ việc chấp nhận những gì ta đã là. Tích hợp cái bóng, vì thế, không phải là hành trình thêm thắt, mà là hành trình buông bỏ sự từ chối, sự phán xét và nỗi sợ hãi về việc trở nên chân thực. Quá trình tích hợp cái bóng đòi hỏi lòng can đảm và kiên nhẫn, bởi nó không diễn ra trong một sớm một chiều. Dung gọi đây là con đường dẫn đến sự toàn vẹn, nơi ta không chỉ sửa chữa những vết nứt trong tâm hồn, mà còn xây dựng một phiên bản mạnh mẽ hơn, chân thật hơn của chính mình. Hãy bắt đầu bằng cách quan sát phản ứng cảm xúc của bạn như một nhà hiền triết nghiên cứu tự nhiên. Khi một cảm xúc mãnh liệt trỗi dậy giận dữ, ghen tị hay ngưỡng mộ, đừng vội phản ứng. Thay vào đó, hãy tự hỏi, cảm xúc này đang chỉ ra điều gì trong ta? Nó đang phản ánh phần nào của cái bóng? Ví dụ, nếu sự kiêu ngạo của ai đó khiến bạn bực bội, có lẽ đó là dấu hiệu rằng bạn đang đấu tranh với một phần kiêu ngạo trong mình, nhưng đã chôn giấu nó vì xấu hổ. Nếu bạn ngưỡng mộ sự tự do của một người, có thể đó là lời nhắc nhở rằng bạn đã sống quá gò bó, kìm nén khát khao được sống thật với chính mình. Một bài tập mạnh mẽ để hòa nhập cái bóng là viết một lá thư cho nó. Hãy dành thời gian trong sự tĩnh lặng, cầm bút và viết như thể bạn đang trò chuyện với một người bạn lâu năm. Thừa nhận sự tồn tại của cái bóng, cảm ơn nó vì đã bảo vệ bạn, bởi ngay cả những khía cạnh tiêu cực của nó cũng từng là cơ chế phòng vệ trong những thời điểm khó khăn. Sau đó, bày tỏ ý định hòa nhập nó với lòng trắc ẩn, hứa sẽ lắng nghe và mang nó trở lại ánh sáng. Cuộc đối thoại nội tâm này, dù giản đơn, có thể mở ra một sự hòa giải sâu sắc. Nó nhắc nhở ta rằng cái bóng không phải là kẻ thù, mà là người bạn đồng hành bị lãng quên, chờ đợi được công nhận và yêu thương. Khắc Kỷ dạy rằng mọi thử thách là cơ hội để rèn luyện nhân cách, và đối diện với cái bóng là một trong những thử thách lớn nhất. Mỗi khoảnh khắc bạn dám nhìn vào sự thật về bản thân, dù đó là nỗi sợ bị từ chối, sự kiêu ngạo bị đè nén, hay khát khao bị chôn vùi, là một chiến thắng. Bạn không cần phải thay đổi ngay lập tức, cũng không cần phải trở nên hoàn hảo. Điều quan trọng là bạn dám đặt câu hỏi, dám đối diện và dám bước đi trên con đường dẫn đến sự toàn vẹn. Theo thời gian, bạn sẽ nhận thấy những người từng gây ra phản ứng mãnh liệt trong bạn không còn giữ được sức mạnh tương tự. Sự khó chịu dần tan biến, sự thu hút trở nên ý nghĩa hơn, và bạn bắt đầu thu hút những mối quan hệ phản ánh sự toàn vẹn mới mẻ của mình. Dung tin rằng sự tò mò không phán xét là chìa khóa để mở ra vô thức. Ông viết, nhiệm vụ của chúng ta không phải là tìm kiếm tình yêu, mà là tìm kiếm và loại bỏ mọi rào cản trong chính mình mà chúng ta đã dựng lên để chống lại nó. Lời này phản ánh tinh thần Khắc Kỷ. Hạnh phúc và tình yêu không phải là thứ ta đạt được, mà là trạng thái ta sống trong khi gỡ bỏ những xiềng xích của tâm trí. Khi bạn quan sát cái bóng mà không phán xét, bạn giải phóng bản thân khỏi những mô hình cũ, những vòng lặp của sự bất an, sự phụ thuộc hay sự từ chối bản thân. Tình yêu, cả từ bên trong lẫn bên ngoài, bắt đầu chảy tự do hơn, như một dòng suối không còn bị chặn bởi đá tảng. Kết quả của việc tích hợp cái bóng là một sự biến đổi sâu sắc trong mối quan hệ của bạn. Khi bạn chấp nhận và chữa lành những phần bị từ chối, bạn không còn phóng chiếu nỗi sợ hay bất an lên người khác. Bạn không còn tìm kiếm ở họ những gì bạn thiếu, bởi bạn đã trở nên hoàn chỉnh từ bên trong. Khắc Kỷ gọi đây là trạng thái tự tại, khi ta tìm thấy sự bình an không phụ thuộc vào bất kỳ ai hay bất kỳ điều gì bên ngoài. Từ nơi ấy, bạn tạo ra những kết nối dựa trên sự toàn vẹn chung, thay vì sự phụ thuộc cảm xúc. Mối quan hệ của bạn trở thành không gian cho sự phát triển lẫn nhau, thay vì chiến trường của những vết thương chưa lành. Hãy nhớ rằng cái bóng không chỉ là những khuyết điểm, mà còn là nguồn sức mạnh bị chôn vùi. Khi bạn hòa nhập nó, bạn không chỉ chữa lành, mà còn mở khóa những tiềm năng bị lãng quên, sự sáng tạo, lòng can đảm hay khả năng yêu thương mà bạn chưa từng dám thể hiện. Dung gọi đây là quá trình cá nhân hóa, hành trình trở thành con người thật của bạn. Ông nói, mục tiêu của cuộc đời không phải là loại bỏ bóng tối, mà là chiếu sáng nó. Khi bạn làm điều đó, bạn không chỉ tìm thấy tình yêu, mà trở thành nguồn phát ra nó. Mọi mối quan hệ của bạn, từ tình bạn đến tình yêu, đều được nâng tầm, phản ánh ánh sáng của sự toàn vẹn mà bạn đã tìm thấy trong chính mình. Trong triết lý Khắc Kỷ, mỗi ngày là một cơ hội để rèn luyện và tiến gần hơn đến phiên bản tốt nhất của bản thân.
áp dụng điều này vào việc tích hợp cái bóng. Hãy biến mỗi khoảnh khắc nhận thức thành một bài tập. Khi bạn cảm thấy khó chịu hay bị cuốn hút bởi ai đó, hãy dừng lại, hít thở và tự hỏi, điều này đang dạy ta điều gì về chính mình? Viết ra những suy nghĩ ấy, quan sát chúng với sự tò mò và cam kết hành động để hòa nhập những phần bị từ chối. Có thể đó là việc cho phép mình dễ tổn thương với một người đáng tin cậy, hay thử sức với một sở thích sáng tạo mà bạn từng sợ hãi. Mỗi bước nhỏ, dù không hoàn hảo, là một viên gạch xây dựng con đường dẫn đến sự toàn vẹn. Nghịch lý tuyệt đẹp, như Dung đã chỉ ra, là khi bạn chấp nhận những khía cạnh đen tối nhất của mình, bạn trở nên rực rỡ hơn. Khi bạn ôm trọn những khiếm khuyết, bạn trở nên chân thực hơn. Chính sự chân thực này mở ra cánh cửa cho những kết nối sâu sắc, nơi tình yêu không còn là sự tìm kiếm tuyệt vọng, mà là sự chia sẻ tự nhiên giữa hai tâm hồn toàn vẹn. Khắc Kỷ nhắc nhở rằng con đường này không dễ dàng, nhưng nó đáng giá. Mỗi bước bạn tiến lên, dù nhỏ bé, là một chiến thắng trước vô thức, một lời tuyên ngôn rằng bạn chọn sống thật với chính mình. Và từ nơi ấy, tình yêu đích thực trở thành không thể tránh khỏi. 3. Mối quan hệ như công cụ trưởng thành. Trong hành trình truy cầu tình yêu, chúng ta thường nhìn mối quan hệ như một đích đến nơi hạnh phúc và sự viên mãn chờ đợi. Nhưng triết lý Khắc Kỷ, hòa quyện với những khám phá sâu sắc của các Dung, dạy rằng mối quan hệ không phải là phần thưởng, mà là lò luyện kim của tâm hồn. Chúng là nơi cái bóng phần vô thức chứa đựng những khía cạnh bị chối bỏ được phơi bày rõ ràng nhất, mời gọi ta trưởng thành qua những thử thách, xung đột và sự thu hút. Để yêu một cách chân thực, ta phải nhìn mỗi mối quan hệ như một người thầy, dẫn dắt ta đến sự hiểu biết sâu sắc hơn về chính mình. Khắc Kỷ nhấn mạnh rằng ta chỉ có thể kiểm soát tư duy và hành động của mình, không phải cảm xúc hay hành vi của người khác. Trong mối quan hệ, điều này có nghĩa là ta không thể ép buộc ai đó yêu thương hay hiểu ta theo cách ta mong muốn, nhưng ta có thể chọn cách phản ứng với sự tỉnh táo, lòng trắc ẩn và ý thức. Các Dung nhìn mối quan hệ như một phòng thí nghiệm, nơi cái bóng của ta được phản chiếu qua những người ta gặp. Ông viết, chúng ta không gặp ai đó bằng tình cờ, họ đến để phản chiếu và thử thách chúng ta. Mỗi người bước vào cuộc đời ta, từ người bạn yêu say đắm đến người khiến ta khó chịu, đều mang theo một bài học. Nếu ta không học bài học ấy, nó sẽ quay lại, mang gương mặt khác nhưng cùng một thông điệp. Hãy tưởng tượng mỗi mối quan hệ như một tấm gương, không chỉ phản ánh vẻ ngoài mà còn soi chiếu những góc khuất sâu kín trong tâm hồn. Khi ai đó khơi dậy trong ta một cảm xúc mãnh liệt yêu thương, giận dữ hay bất an, họ không chỉ là một nhân vật thoáng qua. Họ là sứ giả của vô thức, chỉ ra những phần trong ta cần được chú ý và chữa lành. Khắc Kỷ dạy ta đối diện với những cảm xúc này với sự tò mò thay vì phán xét. Thay vì đổ lỗi cho người khác khi xung đột nảy sinh, hãy tự hỏi, tình huống này đang dạy ta điều gì về chính mình? Có thể sự khó chịu của bạn với một lời nhận xét vô tình hé lộ một bất an sâu kín. Có lẽ nhu cầu kiểm soát của bạn trong một mối quan hệ che giấu nỗi sợ bị bỏ rơi. Dung gọi những khoảnh khắc này là cơ hội vàng, không phải để chiến thắng trong tranh cãi, mà để trưởng thành qua sự tự nhận thức. Xung đột trong mối quan hệ, dù đau đớn, là cánh cửa dẫn đến sự hiểu biết. Dung viết, khó khăn trong mối quan hệ là lời mời để trưởng thành. Thay vì chạy trốn hay phòng thủ, Khắc Kỷ khuyến khích ta đứng vững và nhìn sâu vào tấm gương mà xung đột mang lại. Ví dụ, nếu bạn cảm thấy bị tổn thương vì đối tác không lắng nghe, hãy suy ngẫm, liệu ta có đang đấu tranh để lắng nghe chính mình? Có phần nào trong ta cảm thấy không được nhìn thấy, và ta đang phóng chiếu điều đó lên người khác không? Những câu hỏi này đòi hỏi lòng can đảm, bởi chúng buộc ta đối diện với sự thật không dễ chịu. Nhưng như triết gia Khắc Kỷ Marcus Aurelius từng nói, nếu điều đó nằm trong khả năng của ta, tại sao ta lại phiền lòng? Việc hiểu bản thân qua xung đột là trong tầm kiểm soát của ta, và đó là con đường dẫn đến tự do. Sự thu hút cũng là một người thầy mạnh mẽ, kéo ta đến những khía cạnh của cái bóng chưa được hòa nhập. Nếu bạn ngưỡng mộ sâu sắc sự tự do của ai đó, có lẽ đó là lời nhắc nhở rằng bạn khao khát sự tự do lớn hơn trong chính cuộc sống của mình. Nếu bạn bị cuốn hút bởi sự sáng tạo của một người, đó có thể là dấu hiệu rằng một phần nghệ sĩ trong bạn đang chờ được thể hiện. Dung giải thích, chúng ta yêu những gì chúng ta chưa sở hữu trong chính mình. Những người thu hút ta không chỉ là đối tượng của cảm xúc, họ là bản đồ dẫn ta đến những tiềm năng bị lãng quên. Khắc Kỷ dạy ta sử dụng sự thu hút này như một cơ hội để hành động, không phải để phụ thuộc vào người khác, mà để đòi lại những phẩm chất mà ta đã chối bỏ trong chính mình. Hành trình trưởng thành qua mối quan hệ không chỉ giới hạn ở tình yêu lãng mạn. Mỗi tương tác với bạn bè, đồng nghiệp hay thậm chí những người xa lạ đều là cơ hội để nhìn thấy cái bóng của ta. Người đồng nghiệp khiến bạn bực bội vì sự chậm chạp có thể đang phản ánh sự thiếu kiên nhẫn của bạn.
Người bạn thân luôn khiến bạn cảm thấy an toàn có thể đang chỉ ra một phần trong bạn khao khát sự ổn định nhưng chưa dám thừa nhận. Dung tin rằng mọi mối quan hệ là một vòng tròn của sự phản chiếu lẫn nhau, nơi ta không chỉ học về bản thân mà còn giúp người khác hiểu họ qua cách ta tương tác. Khắc Kỷ khuyến khích ta tiếp cận những tương tác này với trách nhiệm và lòng thông cảm, nhận ra rằng ta không chỉ là nạn nhân của hành vi người khác, mà còn là người đồng sáng tạo trong trải nghiệm ấy. Để thực hành điều này, hãy quan sát các mô hình trong mối quan hệ của bạn. Bạn có thường rơi vào những vòng lặp quen thuộc cảm thấy bị bỏ rơi, bị kiểm soát hay không được trân trọng? Dung viết, những gì bạn không đối mặt trong mình sẽ xuất hiện bên ngoài như định mệnh. Những mô hình này là lời mời từ cái bóng, thúc giục ta nhìn sâu hơn vào những vết thương cần chữa lành. Ví dụ, nếu bạn luôn kết thúc trong những mối quan hệ mà bạn cảm thấy bị bỏ rơi, có lẽ đó là dấu hiệu của một vết thương từ quá khứ đang tìm kiếm sự chú ý. Nếu bạn liên tục thu hút những người xa cách về cảm xúc, có thể một phần trong bạn chưa học cách tự an ủi chính mình. Khắc Kỷ dạy ta xem những mô hình này không phải như nguyền rủa, mà như cơ hội để rèn luyện nhận thức và thay đổi. Một bài tập mạnh mẽ là ghi lại những khoảnh khắc xung đột hoặc thu hút trong mối quan hệ của bạn. Mỗi khi một cảm xúc mãnh liệt trỗi dậy, hãy viết ra, người này khiến ta cảm thấy gì? Cảm xúc này nói gì về ta? Sau đó, tìm một không gian tĩnh lặng và suy ngẫm, làm thế nào ta có thể sử dụng bài học này để trưởng thành. Có thể bạn nhận ra rằng sự khó chịu với một người bạn phản ánh sự thiếu kiên nhẫn của chính mình, và bạn quyết định thực hành lòng trắc ẩn trong những tình huống tương tự. Có lẽ bạn phát hiện rằng sự ngưỡng mộ với một người sáng tạo là lời kêu gọi để bạn thử sức với một sở thích bị lãng quên. Mỗi hành động nhỏ, dù không hoàn hảo, là một bước tiến trên con đường dẫn đến sự toàn vẹn. Dung nhấn mạnh rằng tình yêu không chỉ là cảm giác, mà là lò luyện kim nơi ta được tôi luyện qua lửa của xung đột và phản chiếu. Tình yêu trưởng thành không tìm kiếm sự hoàn hảo ở một đối tác, mà tìm kiếm sự phát triển lẫn nhau. Khắc Kỷ gọi đây là trạng thái tự tại khi ta không phụ thuộc vào người khác để cảm thấy trọn vẹn, mà xem họ như những người bạn đồng hành trên hành trình trưởng thành. Trong một mối quan hệ dựa trên tư duy này, mỗi thử thách được đón nhận như một cơ hội để mở rộng, để phá vỡ giới hạn và để cùng nhau chữa lành. Nghịch lý là khi ta ngừng xem tình yêu như nguồn cơn của hạnh phúc, ta tìm thấy niềm vui sâu sắc hơn trong quá trình tiến hóa cùng nhau. Trái tim tan vỡ, dù đau đớn, cũng mang đến một cơ hội tuyệt vời để trưởng thành. Khi một mối quan hệ kết thúc, bạn đứng trước ngã rẽ, đổ lỗi cho người khác và lặp lại những mô hình cũ, hay quay vào trong và tự hỏi, ta có thể học gì từ điều này? Khắc Kỷ dạy rằng ta không thể kiểm soát những gì xảy ra, nhưng ta có thể kiểm soát cách ta phản ứng. Dung nhìn nỗi đau của trái tim tan vỡ như một lễ rửa tội bằng lửa, nơi ta có thể trở nên cay đắng hoặc khôn ngoan hơn. Hãy chọn sự khôn ngoan bằng cách xem mỗi vết thương như một cánh cửa. Bước qua nó, bạn sẽ tìm thấy sức mạnh và sự hiểu biết mà bạn không bao giờ biết mình có. Trong triết lý Khắc Kỷ, mỗi ngày là một cơ hội để rèn luyện nhân cách. Áp dụng điều này vào mối quan hệ, hãy biến mỗi tương tác thành một bài tập tự nhận thức. Khi xung đột nảy sinh, hãy hít thở sâu và tự hỏi, điều này đang phản ánh gì trong ta? Khi bạn cảm thấy bị thu hút bởi ai đó, hãy suy ngẫm, phẩm chất nào trong họ đang kêu gọi ta đòi lại cho chính mình. Ghi lại những suy nghĩ này trong nhật ký và cam kết hành động để hòa nhập những bài học ấy. Có thể đó là việc học cách đặt ranh giới để bảo vệ giá trị của mình, hoặc dám thể hiện một khía cạnh bị đè nén như sự sáng tạo hay lòng trắc ẩn. Mỗi bước, dù nhỏ bé, là một chiến thắng trước vô thức. Dung tin rằng tình yêu thật sự chỉ tồn tại giữa những người đã tìm thấy chính mình. Khi bạn trưởng thành qua mối quan hệ, bạn không chỉ tìm thấy niềm vui, mà còn ý nghĩa nguồn hạnh phúc sâu sắc nhất. Khắc Kỷ nhắc nhở rằng con đường này không dễ dàng, nhưng nó đáng giá. Mỗi khoảnh khắc bạn chọn nhìn vào tấm gương của mối quan hệ với lòng can đảm và tò mò, bạn tiến gần hơn đến phiên bản chân thực nhất của mình. Và từ nơi ấy, tình yêu không còn là đích đến, mà là một hành trình mà bạn và những người đồng hành cùng nhau trưởng thành, vượt qua bóng tối để bước vào ánh sáng. Nếu bạn thấy video này hay, hãy đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình tạo ra nhiều nội dung chất lượng hơn nữa nhé. 4. Phá vỡ mô hình quan hệ độc hại. Trong hành trình tìm kiếm tình yêu, chúng ta thường thấy mình bị mắc kẹt trong những vòng lặp quen thuộc, những mối quan hệ lặp lại với những tổn thương cũ, những bất an cũ, dù gương mặt của người kia có đổi thay. Triết lý Khắc Kỷ, kết hợp với trí tuệ sâu sắc của các Dung, dạy rằng những mô hình này không phải là định mệnh, mà là tiếng gọi từ vô thức, thúc giục ta đối diện với cái bóng phần bị chối bỏ trong tâm hồn. Phá vỡ những mô hình quan hệ độc hại không phải là việc thay đổi người khác, mà là hành trình rèn luyện nhận thức, chịu trách nhiệm cho chính mình và tái định hình con đường dẫn đến tình yêu chân thực.
Khắc Kỷ nhắc nhở rằng ta chỉ có thể kiểm soát tư duy và hành động của mình, không phải hoàn cảnh hay lựa chọn của người khác. Những mô hình quan hệ lặp lại như luôn bị thu hút bởi những người xa cách hoặc liên tục cảm thấy bị kiểm soát là dấu hiệu của lập trình vô thức, bắt nguồn từ những trải nghiệm đầu đời. Dung viết, những gì bạn không nhận thức được sẽ xuất hiện trong cuộc đời bạn như một định mệnh không thể tránh khỏi. Lời này vang vọng tinh thần Khắc Kỷ, ta không phải là nạn nhân của số phận, mà là người đồng sáng tạo trải nghiệm của mình. Để phá vỡ vòng lặp, ta phải soi sáng cái bóng, nhận diện những niềm tin giới hạn và dám chọn một con đường mới, dù nó ban đầu không thoải mái. Những mô hình quan hệ độc hại thường bắt rễ từ tuổi thơ, khi ta lần đầu học về tình yêu và sự kết nối. Nếu bạn lớn lên trong một môi trường mà tình yêu đi kèm với sự chỉ trích, bạn có thể vô thức tìm kiếm những mối quan hệ đầy xung đột vì chúng mang lại cảm giác quen thuộc, dù đau đớn. Dung giải thích rằng tuổi thơ là nền tảng của cái bóng, khắc sâu những niềm tin vô thức chi phối cuộc sống trưởng thành. Ông viết, chúng ta không thoát khỏi quá khứ cho đến khi đối mặt với nó. Khắc Kỷ dạy ta nhìn những trải nghiệm này không phải như vết sẹo vĩnh viễn, mà như bài học để trưởng thành. Bằng cách nhận thức và thách thức những niềm tin cũ, ta có thể tái định hình cách mình yêu và được yêu. Bước đầu tiên để phá vỡ mô hình là phát triển nhận thức bản thân ánh sáng xuyên qua bóng tối của vô thức, như Dung mô tả. Hãy quan sát lịch sử quan hệ của bạn như một nhà hiền triết xem xét bản đồ. Những chủ đề nào lặp đi lặp lại? Bạn có luôn cảm thấy bị bỏ rơi dù đối tác thay đổi? Bạn có bị cuốn hút bởi những người khiến bạn cảm thấy nhỏ bé? Những sự lặp lại này không ngẫu nhiên, chúng là manh mối về những vết thương cần chữa lành. Ví dụ, nếu bạn liên tục thu hút những người phản bội, có lẽ sâu thẳm bạn mang niềm tin rằng mình không xứng đáng với sự trung thành. Nếu bạn luôn rơi vào những mối quan hệ kiểm soát, có thể bạn vô thức tin rằng mình không đủ khả năng tự định hướng cuộc đời. Khắc Kỷ khuyến khích ta đặt câu hỏi, niềm tin nào đang dẫn dắt ta, và ta có thể thách thức nó như thế nào? Sự nhận thức này đòi hỏi lòng can đảm và sự trung thực tàn nhẫn. Dung gọi những niềm tin giới hạn này là bóng ma của tâm trí, định hình thế giới ta sống. Ông nói, những gì bạn tin về bản thân sẽ định hình thế giới bạn trải nghiệm. Để thay đổi, ta phải xem xét những yếu tố kích hoạt cảm xúc, những tình huống gây ra phản ứng quá mức. Một lời từ chối nhỏ từ đối tác có thể khơi dậy nỗi sợ bị bỏ rơi mãnh liệt. Một bình luận vô ý về ngoại hình có thể châm ngòi cho sự bất an sâu kín. Những yếu tố kích hoạt này là cửa sổ nhìn vào cái bóng, hé lộ những vết thương cốt lõi. Khắc Kỷ dạy ta đối diện với chúng không phải bằng sự tự trách, mà bằng sự tò mò, như một nhà khoa học nghiên cứu hiện tượng tự nhiên. Phá vỡ mô hình không chỉ là vấn đề tâm lý, mà còn liên quan đến cơ thể và thần kinh. Khoa học thần kinh cho thấy những mô hình quan hệ lặp lại được củng cố bởi các kết nối thần kinh mạnh mẽ, hình thành qua sự lặp lại từ quá khứ. Để thay đổi, ta phải tạo ra những trải nghiệm mới, mâu thuẫn với những gì quen thuộc. Dung nhìn quá trình này như một cuộc cách mạng nội tâm, nơi ta tái định hình tâm trí qua sự kiên trì và ý thức. Một bài tập mạnh mẽ là lắng nghe cơ thể nhật ký của cái bóng. Theo lời Dung, hãy chú ý đến những tín hiệu vật lý khi bạn bị thu hút bởi một mô hình độc hại, sự phấn khích mãnh liệt, cảm giác an toàn giả tạo hay sự quen thuộc dễ chịu. Nhận biết những tín hiệu này cho bạn cơ hội dừng lại, suy ngẫm và chọn khác đi, thay vì phản ứng tự động. Sự chữa lành bắt đầu khi ta chịu trách nhiệm cho vai trò của mình trong việc duy trì những mô hình này. Khắc Kỷ nhấn mạnh trách nhiệm như một hành động tự do. Dung viết, tôi không phải là nạn nhân của cuộc đời, tôi là người đồng sáng tạo của nó. Thay vì đổ lỗi cho người khác, hãy tự hỏi, ta đã góp phần như thế nào vào vòng lặp này? Ta có thể làm gì để thay đổi? Ví dụ, nếu bạn sợ bị bỏ rơi và có xu hướng đẩy người khác ra trước, hãy nhận ra rằng hành vi này là cơ chế phòng vệ của cái bóng. Thay vì tiếp tục, bạn có thể thử dễ tổn thương với một người đáng tin cậy, từng bước xây dựng một mô hình mới dựa trên sự tin tưởng. Một bước thiết yếu là thiết lập ranh giới hành động tự yêu thương, cắt đứt các mô hình tự phá hoại. Nếu bạn có xu hướng đánh mất bản sắc trong mối quan hệ, hãy tạo những nghi thức để duy trì kết nối với chính mình, như viết nhật ký hoặc dành thời gian riêng. Nếu bạn bị thu hút bởi những người có đặc điểm tự ái, hãy xác định rõ những hành vi bạn sẽ không chấp nhận và kiên định thực thi. Dùng xem ranh giới như bức tường bảo vệ tâm hồn, giúp ta phân biệt mình với người khác. Khắc Kỷ đồng tình rằng tự yêu không phải ích kỷ, nó là nền tảng để yêu người khác một cách chân thực, vì chỉ khi bảo vệ bản thân, ta mới có thể cho đi mà không mất mát. Sự chuyển đổi thực sự xảy ra khi ta dám chọn điều mới mẻ, ngay cả khi nó cảm thấy xa lạ. Nếu bạn quen với kịch tính và cường độ, một mối quan hệ bình yên có thể ban đầu cảm thấy nhàm chán.
Khắc Kỷ dạy rằng sự không thoải mái này là dấu hiệu của sự trưởng thành, như khi một người làm vườn tỉa cành để cây phát triển đúng hướng. Tính dẻo của thần kinh đứng về phía bạn, mỗi lần bạn nhận ra một mô hình và chọn khác đi, bạn tái cấu trúc não bộ, củng cố con đường mới. Dung gọi đây là hành trình tái sinh, một điệu nhảy nơi ta tiến lên, đôi khi lùi lại, nhưng mỗi bước là một chiến thắng trong việc đòi lại bản thân. Hãy thực hành bằng cách ghi lại những mô hình quan hệ của bạn trong một cuốn nhật ký. Mỗi khi một mô hình lặp lại, viết ra, điều này khiến ta cảm thấy thế nào? Nó phản ánh niềm tin nào về bản thân? Sau đó, cam kết một hành động nhỏ để thách thức mô hình ấy, có thể là đặt ranh giới, thử một cách giao tiếp mới, hoặc dành thời gian để chữa lành một vết thương cũ. Ví dụ, nếu bạn luôn tìm kiếm sự công nhận từ đối tác, hãy thực hành tự khẳng định giá trị của mình qua những việc làm ý nghĩa, như hoàn thành một dự án cá nhân. Mỗi hành động là một viên gạch xây dựng con đường dẫn đến tự do. Nghịch lý tuyệt đẹp, như Dung chỉ ra, là khi ta phá vỡ những mô hình độc hại, ta không chỉ chữa lành, mà còn mở ra khả năng yêu từ sự toàn vẹn. Bạn không còn thu hút những người phản ánh vết thương, mà những người cộng hưởng với ánh sáng của bạn. Khắc Kỷ dạy rằng mục tiêu không phải là sự hoàn hảo trong quan hệ, mà là nhận thức cho phép ta yêu không từ sự thiếu thốn, mà từ sự tự do. Tình yêu chân thực không phải là thứ ta tìm thấy, nó là thứ ta tạo ra khi dám đối diện với cái bóng, chịu trách nhiệm cho con đường của mình và bước đi với lòng can đảm. Mỗi bước bạn tiến lên, dù nhỏ bé, là lời tuyên ngôn rằng bạn chọn sống thật, và từ đó, tình yêu trở thành biểu hiện tự nhiên của con người bạn. 5. Tự yêu nguồn gốc của tình yêu chân thực. Trong hành trình tìm kiếm tình yêu, chúng ta thường hướng ánh mắt ra bên ngoài, chờ đợi một người khác sẽ mang đến sự viên mãn, lấp đầy những khoảng trống trong tâm hồn. Nhưng triết lý Khắc Kỷ, hòa quyện với trí tuệ sâu sắc của các Dung, dạy rằng tình yêu chân thực không phải là thứ ta nhận từ người khác, mà là ngọn lửa ta thắp lên từ bên trong. Tự yêu hành động chấp nhận và tôn vinh toàn bộ con người mình là nền tảng để yêu thương và được yêu thương một cách trọn vẹn. Chỉ khi ta hòa hợp với cái bóng, ôm trọn cả ánh sáng lẫn bóng tối của mình, ta mới có thể sống trong trạng thái tình yêu đích thực, nơi mọi kết nối trở thành sự chia sẻ tự do thay vì sự phụ thuộc. Khắc Kỷ nhấn mạnh rằng hạnh phúc và sự tự tại không phụ thuộc vào những gì ngoài tầm kiểm soát sự công nhận, thành công hay tình cảm của người khác. Tương tự, Dung bác bỏ ý niệm rằng tình yêu là thứ ta phải chiết xuất từ bên ngoài. Ông viết, tình yêu không phải là thứ bạn có thể nắm bắt, nó là thứ bạn trở thành. Tự yêu không phải là phần thưởng kiếm được khi ta đạt đến sự hoàn hảo, mà là quyền bẩm sinh, trạng thái tự nhiên của mỗi con người. Nó đòi hỏi ta gỡ bỏ những rào cản tự dựng lên sự tự phán xét, nỗi sợ không đủ tốt, hay niềm tin rằng giá trị của ta phụ thuộc vào người khác. Khi ta làm được điều này, ta không chỉ tìm thấy tình yêu, ta trở thành hiện thân của nó. Tự yêu, trái ngược với tự ái, không bắt nguồn từ sự bất an hay nhu cầu khoe khoang. Tự ái là tiếng kêu cứu của một tâm hồn trống rỗng, tìm kiếm sự công nhận bên ngoài để che đậy những vết thương chưa lành. Tự yêu, ngược lại, là sự chấp nhận triệt để mọi khía cạnh của bản thân, từ những thành công rực rỡ đến những thất bại đau đớn, từ lòng trắc ẩn sâu sắc đến những khoảnh khắc yếu đuối. Dung gọi đây là sự thức tỉnh của cái tôi, nơi ta hòa hợp với chính mình và, qua đó, với vũ trụ. Khắc Kỷ đồng tình rằng tự yêu là liều thuốc của tâm hồn, bởi chỉ khi ta trân trọng giá trị nội tại của mình, ta mới có thể trao đi tình yêu mà không mong cầu sự đáp trả. Hành trình tự yêu bắt đầu bằng sự trắc ẩn có ý thức. Khi những cảm xúc khó khăn trỗi dậy, sợ hãi, xấu hổ hay giận dữ, thay vì đè nén hay phán xét, hãy ôm trọn chúng như một phần của con người bạn. Hãy tưởng tượng bạn đang an ủi một người bạn thân, bạn sẽ nói gì để xoa dịu nỗi đau của họ? Bây giờ, hãy dành sự dịu dàng ấy cho chính mình. Dung nhấn mạnh rằng chấp nhận bản thân là bước đầu tiên để trở nên chân thực. Ông viết, chấp nhận bản thân là bước đầu tiên để trở nên thật. Khi ta ngừng chiến đấu với cảm xúc, ta giải phóng sức mạnh bị kìm nén trong chúng, biến nỗi đau thành sự khôn ngoan và những vết thương thành nguồn sức mạnh. Một bài tập mạnh mẽ là thực hành tự trắc ẩn hàng ngày. Mỗi sáng, hãy đứng trước gương và nói với chính mình, ta chấp nhận con người ta hôm nay, với tất cả ánh sáng và bóng tối. Khi bạn mắc sai lầm, thay vì tự chỉ trích, hãy tự hỏi, ta có thể học gì từ điều này? Khi bạn đạt được thành công, thay vì tìm kiếm sự công nhận bên ngoài, hãy tự khẳng định giá trị của mình. Khắc Kỷ dạy rằng ta không cần sự cho phép của bất kỳ ai để yêu bản thân. Đó là quyền lực nằm trong tay ta. Qua thời gian, sự trắc ẩn này sẽ thay đổi cách bạn nhìn nhận bản thân, từ một người đầy khuyết điểm cần sửa chữa thành một con người toàn vẹn, đáng được yêu thương vô điều kiện. Tự yêu không chỉ thay đổi mối quan hệ với chính mình, mà còn biến đổi các mối quan hệ bên ngoài.
Dung giải thích, chúng ta thu hút những gì chúng ta là. Khi bạn hành động từ sự thiếu thốn, bạn thu hút những người phản ánh vết thương chưa lành, những mối quan hệ dựa trên sự phụ thuộc hoặc kịch tính. Nhưng khi bạn yêu bản thân từ sự toàn vẹn, bạn tỏa ra năng lượng của ánh sáng, thu hút những người cộng hưởng với sự chính trực và chân thực của bạn. Khắc Kỷ gọi đây là trạng thái tự tại, nơi ta không cần người khác để cảm thấy hoàn chỉnh, mà xem họ như những người bạn đồng hành trên hành trình trưởng thành. Từ nơi ấy, mối quan hệ trở thành không gian để mở rộng, không phải để lấp đầy khoảng trống. Hãy nghĩ về những người bạn từng yêu hoặc những mối quan hệ khiến bạn đau lòng. Họ không xuất hiện để làm tổn thương bạn, mà để phản chiếu những phần trong bạn cần được chú ý. Nếu bạn luôn tìm kiếm sự công nhận từ đối tác, có lẽ đó là dấu hiệu rằng bạn chưa công nhận giá trị của chính mình. Nếu bạn liên tục thu hút những người xa cách, có thể một phần trong bạn chưa học cách tự an ủi. Tự yêu giúp bạn phá vỡ những mô hình này, không phải bằng cách thay đổi người khác, mà bằng cách thay đổi cách bạn tiếp cận tình yêu. Khi bạn không còn cần ai đó để lấp đầy mình, bạn tạo ra những kết nối dựa trên sự chia sẻ tự do, nơi cả hai bên cùng phát triển thay vì kìm hãm lẫn nhau. Dung gọi đây là tình yêu của sự tự do, nơi ta không ràng buộc hay sở hữu, mà giải phóng nhau để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Ông viết, tình yêu thật sự không ràng buộc, nó giải phóng. Khắc Kỷ đồng tình rằng tình yêu chân thực không đến từ sự cần thiết, mà từ sự hào phóng của một tâm hồn đã hoàn chỉnh. Bạn không mong đợi người khác chữa lành vết thương của mình, dù bạn có thể trưởng thành cùng họ. Bạn không phụ thuộc vào họ để cảm thấy giá trị, dù bạn trân trọng tình cảm họ dành cho bạn. Sự thay đổi này biến đổi bản chất của sự thu hút, từ sự nghiện ngập dựa trên thiếu thốn thành sự đồng điệu dựa trên sự toàn vẹn. Để thực hành tự yêu, hãy biến mỗi ngày thành một cuộc gặp gỡ mới với chính mình. Dung nói, mỗi sáng là một lời mời để tái sinh. Hãy dành thời gian cho những nghi thức kết nối với bản thân, viết nhật ký, thiền, hoặc đơn giản là đi dạo trong tĩnh lặng. Khi tiếng nói tự chỉ trích trỗi dậy, hãy đối diện với nó bằng sự dịu dàng, như một người thầy Khắc Kỷ nhắc nhở học trò rằng thất bại là phần tự nhiên của hành trình. Ví dụ, nếu bạn cảm thấy xấu hổ vì một sai lầm, hãy viết ra, ta chấp nhận khoảnh khắc này, và ta chọn học từ nó. Nếu bạn cảm thấy tự hào về một thành công, hãy tự thưởng cho mình bằng lời khẳng định, ta xứng đáng với niềm vui này, không vì thành tựu, mà vì con người ta là. Sẽ có những ngày tự yêu cảm thấy khó khăn, khi những vết thương cũ hoặc sự nghi ngờ bản thân quay lại. Khắc Kỷ dạy rằng những khoảnh khắc này không phải là thất bại, mà là cơ hội để rèn luyện. Mỗi lần bạn chọn trắc ẩn thay vì phán xét, bạn củng cố khả năng yêu chân thực của mình. Dung nhấn mạnh rằng tình yêu không phải là đích đến cố định, mà là một điệu nhảy liên tục, nơi ta học cách bước đi với chính mình qua mọi ánh sáng và bóng tối. Hãy nhớ rằng bạn không cần phải hoàn hảo để yêu bản thân, bạn chỉ cần sẵn sàng bắt đầu, từng khoảnh khắc một. Nghịch lý lớn nhất, như Dung chỉ ra, là khi ta ngừng tìm kiếm tình yêu như thứ ta thiếu, ta phát hiện nó luôn ở đó, như một con cá bơi trong đại dương mà không nhận ra mình được bao bọc bởi nước. Tình yêu không phải là thứ ta làm hay nhận, nó là thứ ta là. Khi bạn sống từ sự thật ấy, mọi mối quan hệ từ tình bạn đến tình yêu trở thành biểu hiện của bản chất yêu thương sâu sắc nhất của bạn. Dung viết, tình yêu là trạng thái của tâm hồn khi nó hòa hợp với chính nó. Khắc Kỷ đồng tình rằng tình yêu không phải là phần thưởng cho việc đủ tốt, nó là trạng thái tự nhiên khi ta chấp nhận bản thân với tất cả ánh sáng và bóng tối. Hành trình tự yêu là một cuộc cách mạng trong một thế giới dạy ta định giá bản thân qua thành tích hay sự công nhận. Nó đòi hỏi lòng can đảm để tôn vinh bản thân khi thất bại cũng như khi thành công, để nói chuyện với chính mình bằng sự dịu dàng, và để nhận ra giá trị nội tại không phụ thuộc vào bất kỳ ai. Khi bạn làm được điều này, bạn không chỉ thay đổi cách bạn nhìn mình, bạn thay đổi cách thế giới nhìn bạn. Năng lượng bạn tỏa ra trở thành ánh sáng, thu hút những tâm hồn hòa hợp với sự chân thực của bạn. Và từ nơi ấy, tình yêu ngừng là một cuộc tìm kiếm, trở thành một trạng thái mà bạn sống, thở và chia sẻ với thế giới. Tình yêu chân thực không phải là đích đến, mà là hành trình khám phá bản thân. Qua lăng kính Khắc Kỷ và trí tuệ của các Dung, bạn đã thấy cách tự yêu và hòa nhập cái bóng, mở ra những kết nối sâu sắc. Hãy bắt đầu hôm nay, chọn một trích dẫn từ video, viết vào nhật ký và cam kết sống với nó. Đăng ký kênh Bản lĩnh Khắc Kỷ, nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những liều động lực tiếp theo, và chia sẻ video này để lan tỏa ngọn lửa giác ngộ. Hành trình của bạn bắt đầu bây giờ.